Hôm nay em Ninh dẫn các bác đi ngắm một vài vườn đào ở Bắc Sơn, Lạng Sơn các bác nhá. Đây đào rất là đẹp. Mời các bác cùng thưởng lãm. Các bác cùng cây đào phai Bắc Sơn, Lạng Sơn các anh ạ. Hôm thời tiết ở Bắc Sơn rất là lạnh, rơi vào tầm 10 độ, gió và rét. Đào phai đây thì cái cánh đào phai rất là dày cánh thôi, dày cánh, bông to đẹp, rất là nhiều lớp. Rất là nhiều. Rung rinh trước gió. Đây là bích đào.